Kính thưa quý khán giả, để duy trì truyền thống dân tộc và để đồng hương có được những giây phút nhớ về nguồn cội, cộng đồng người Việt tự do Úc Châu New South Wales đã tổ chức lễ hội Tết Nguyên đán trong 3 ngày, thứ Sáu 27 tháng 2, thứ Bảy 28 tháng 2 và ngày 1 tháng 3 năm 2015 tại Fairview Showground. Kính mời quý khán giả cùng theo dõi phóng sự Hội chợ Tết Ất Mùi 2015 trong ngày 28 tháng 2 với chủ đề Xuân kết hợp. Trước khán đài, những tiếng pháo rộn ràng cùng đoàn lân tưng bừng nhộn nhịp chào đón Xuân Ất Mùi. Xin quý vị hãy cho một tràng pháo tay thật lớn để cùng mừng Xuân Ất Mùi. Ladies and gentlemen, welcome. The official opening ceremony to welcome the year of the goat has begun. Before us is the lion dance team from Đồng Thanh Youth Group, our distinguished guest and the president of the Vietnamese community in Australia, New South Wales chapter. Together, they have officially cut the ribbon and started the firecrackers. Kính thưa quý vị, đúng 6 giờ 30, tiến sĩ Hà Cao Thắng cùng các dân biểu đại diện cho các vùng, cắt băng và đốt pháo chính thức khai mạc hội chợ Tết Ất Mùi trong không khí tưng bừng của lễ hội với sự chào đón của đội múa rồng lân. On behalf of the Vietnamese community in New South Wales, we welcome our guest dignitaries, representatives from various government levels and organizations. Seats have been reserved for you. Could you please find your seat and be seated? Thay mặt cho ban tổ chức, chúng tôi xin chào mừng quý quan khách, chính khách và đồng bào đến với chương trình Hội chợ Tết Ất Mùi 2015. Thưa quý vị, đoàn múa lân, những tiếng pháo đang chào đón chúng ta tiến về sân khấu chính của Hội chợ Tết Xuân Ất Mùi. Xin quý vị ổn định chỗ để chúng ta chính thức bắt đầu chương trình. Ladies and gentlemen, the skills and the determination and training of these lions, dancers. Kids, don't try this at home. These are martial art experts. They've been training for years. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Tết Festival is selfie friendly. Therefore, while we're waiting for the main items to occur, you are welcome to take a selfie. Thank you, Đồng Thanh Youth Group. Round of applause, please.
Xin kính chào toàn thể quý vị. Chúng tôi là Toàn Nguyễn và Ngọc Oanh sẽ hướng dẫn chương trình khai mạc Hội chợ Tết Ất Mùi năm 2015 hôm nay. Ladies and gentlemen, my name is Toàn Nguyễn and my beautiful partner here tonight is Ngọc Oanh. We have the honor to be your MC and host tonight. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as part of the Vietnamese culture, we celebrate our New Year based on the lunar calendar. And so our New Year normally fall on around late January and mid-February. Ladies and gentlemen, next on the program, I would like to invite you to be upstanding for the Vietnamese and the Australian national anthems and minutes of silence. Xin kính mời toàn thể quý quan khách và đồng bào cùng đứng lên để làm lễ chào quốc kỳ Úc Việt. Mở đầu là quốc ca Úc Việt và phút mặc niệm được diễn ra trong bầu không khí trang nghiêm với sự trân trọng của toàn thể quan khách cùng đồng hương tham dự. Sau đây là một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến công ơn quốc tổ và các anh hùng liệt nữ đã gầy công dựng nước và giữ nước. Để tưởng nhớ đến các quân nhân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã anh dũng hy sinh bảo vệ tự do cho miền Nam Việt Nam. Để tưởng nhớ đến đồng bào đã bỏ mình trên đường vượt biển, vượt biên. Please observe a minute of silence to commemorate all the people who died defending freedom and democracy. In particular, the 521 Australian soldiers who have courageously given their lives to defend South Vietnam from the communist invasion, and those Vietnamese who lost their lives at sea and in the jungles on the journey in search of freedom. A minute of silence begins. A minute of silence has ended. Please be seated. Phút mặc niệm đã qua, kính mời toàn thể quý vị an tọa. We now would like to invite Dr. Thanh Ha, President of the Vietnamese community in New South Wales, with other members of the committee, Mr. Hoàng Lập Chí, Ms. Thuy Dinh Tran, Ms. Janice Lee, representing the Vietnamese Australian community in New South Wales, to come forward to carry out incense offering at our altar. Ban chấp hành cộng đồng người Việt tự do New South Wales đã lên thắp hương trước bàn thờ quốc tổ,
cầu cho dân tộc Việt có được sức mạnh đoàn kết, cùng nhau đáp lời sông núi chống ngoại xâm và tranh đấu đòi lại được dân chủ, nhân quyền cho dân Việt. Kính lạy nhị vị tộc tổ. Kính lạy Đức Quốc Tổ. Kính lạy các đấng minh quân, văn thần, võ thánh, anh hùng liệt nữ và hồn thiêng sông núi của quốc tổ Việt Nam. Hôm nay thứ Bảy, ngày 28 tháng 2 năm 2015, nhằm ngày 10 tháng Chạp năm Ất Mùi, hiện diện trước bàn thờ tổ tại Fairfield Showground, thành phố Fairfield, tiểu bang New South Wales. Chúng con kính thỉnh chư liệt vị về đây chấp hưởng và chứng giám cho lòng thành của chúng con qua chút lễ phẩm trình bày trong hội chợ Tết Xuân Ất Mùi. We now would like to invite the Mayor of Fairfield City Council, Councillor Frank Carboni, to come forward. The Honourable Victor Dominelli, representing the Premier of New South Wales. The Honourable Linda Burney, Deputy Leader of the Labor Party, representing Luke Foley, Leader of the Labor Party, New South Wales. The Honourable Senator Concetta Fierravanti Wells, representing the Prime Minister of Australia. The Honourable Chris Bowen MP, Member for McMahon, representing Federal Opposition Leader. Mr. Tri Vo, Federal President of the Vietnamese Community in Australia. Tiếp theo là các dân biểu, các chính khách đại diện cho các vùng dân cư cũng đã lên thắp hương tại bàn thờ quốc tổ, tỏ sự cung kính với nghi lễ truyền thống của dân tộc Việt. Thank you to our guests and the representative of our community. The incense ceremony offering is now ended. To follow, I would like to invite Dr. Thanh Ha, President of the Vietnamese community in New South Wales chapter, to give a welcome speech. Tiến sĩ Hà Cao Thắng đã gửi lời cảm ơn và lời chúc mừng đến toàn thể quan khách. Ông đã nói lên sự lớn mạnh của cộng đồng người Việt tự do sau 40 năm định cư tại Úc. Ông cũng kêu gọi cộng đồng nỗ lực đóng góp trên mọi phương diện, xã hội, văn hóa và cả mặt chính trị để có được tiếng nói mạnh mẽ hơn với chính phủ Úc nhằm kêu gọi phục hồi lại tự do, dân chủ và nhân quyền cho đất nước Việt Nam. With the new year, we want to talk about something new, but we don't want to forget our past. And that's why we look back into how the Vietnamese community started 40 years ago. As a refugee, as well as trying to settle into Australia, into Sydney, New South Wales, and building a new family, building a new life. Living in New South Wales, living in Australia, we have to be proud that Australian government has opened their arm to support us, to start that first wave, as well as the continuation of your support, whether via social support, via government funding. We would like to say a big thank you to the government and to all the government representatives here today, especially all the leaders of the parliament, the opposition leaders, senators, councillors, as well as the community leaders, which the list is so long that I'm not going to read them all. I'm going to read them all because my voice is start cracking again. Once again, thank you. Các dân biểu cũng đã có những đáp từ và lời khen ngợi về sự phát triển cùng những đóng góp của cộng đồng người Việt tại Úc Châu. I'd like to start off, of course, by acknowledging the traditional custodians upon the land in which we are meeting. I'd like to acknowledge the Gabrogal people from the Darug Nation, to acknowledge the elders both past and present. Of course, we have some special guests here tonight that have come from across the state to wish our local Vietnamese community in celebrating something that is very important to them and something that is very important to our community as a whole. It doesn't matter where you come from. Celebrations are great things. They're great things for a nation, they're great things for a state,
and they're particularly a great thing for our local city. I hope that everyone has a great new year full of peace and hope and good fortune and prosperity, filled with all the happiness for all your families, for your grandparents, for your fathers, for your grandchildren, and for your sons. Happy New Year to everybody. Well, thank you very much. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới chị Nhi. I imagine from that round of applause you understood what I meant. So, Happy New Year. Can I also begin by acknowledging the traditional custodians of this beautiful land and genuinely pay my respects to the elders both past and present, to Dr. Peter Tang, the President of the Vietnamese community in Australia, to the numerous federal and state colleagues that have already been mentioned, to Mayor Cabone, the numerous councillors, religious leaders, one and all. It is my deep privilege to be here representing Mike Baird, who's asked me to convey the following message to you. Thank you. Can I also start by adding my acknowledgement of the traditional owners and start by acknowledging Minister Dominello and my many state and federal parliamentary colleagues here. Could I mention Andrew Rohan, David Clark and Glenn Brooks, in particular, who I'm not sure were mentioned. Can I also mention my federal parliamentary colleagues here, Philip Ruddock, Craig Kelly and David Coleman, Mayor, Dr. Tang Ha, and your committee members, distinguished guests, ladies and gentlemen. As Parliamentary Secretary responsible for Multicultural Affairs and Settlement Services, I'm delighted to be here this evening to represent the Prime Minister of Australia, the Honourable Tony Abbott MP. The Prime Minister has asked me to pass on his best wishes to you and wish you a Happy New Year and read the following message on his behalf. I now would like to call the Honourable Chris Bowen, MP, Federal Member of McMahon, representing the Honourable Bill Shorten, MP, Federal Opposition Leader. Kính thưa quý vị, tôi muốn chúc quý vị một năm tốt, sức khỏe và vui vẻ nhiều tiền. Chúc mừng năm mới. My friends, 40 years ago, as those brave Vietnamese pioneers searched their ways through the oceans and the open seas to a new land, little could they have imagined that the culture they would bring to this great country will be celebrated in such great numbers every year, and celebrated not only by Vietnamese Australians, but by all Australians. Little could they have thought, as they struggled for survival and freedom, that they were beginning a new culture in an ancient land, an ancient culture in a new land, all at the same time. Kính thưa toàn thể quý vị, phần kế tiếp là phần quý phụ huynh học sinh đang mong chờ, vì đây là phần phát thưởng cho những học sinh HSC xuất sắc cho kỳ thi Sau vừa phần qua. phát biểu của các chính khách là buổi trao giải thưởng và bằng khen cho các em học sinh có điểm tốt nghiệp cao trên 99 điểm. Đây là sự khích lệ và khuyến khích cho các lớp trẻ luôn phấn đấu làm rạng danh dân tộc Việt nơi xứ người. Young members of the community are our future. Every year, the Vietnamese community take pride in awarding, recognizing their exceptional performance and their sheer determination and endeavor for academic excellence. Ladies and gentlemen, normally the awards are given out to those who registered with us that achieve 99 and above. Alicia Yung, she has a medical condition where she can't sit and study for more than 2 hours, 98.9. And to follow, I invite Cao An Quat, 99, ATR. Jacqueline Nguyen, 99. The Honourable Linda Birdie, please come back to the stage. We would like to invite you to present the awards for our students. Thank you. Catherine Guo, 99.9. Edward Treng, 99.9. And that's the last on our list. Ladies and gentlemen,
This is almost the last and the ending of our opening ceremony. As you can see, the Tết Festival in the Fairfield Showground today will not be possible without our sponsors and our supporters. I would like to take this opportunity to thank all our diamond sponsors, silver, gold sponsors, silver sponsors, and all other supporters who have made this Tết Festival successful. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of President Kevin Ingram and the Board of Directors, and also, most importantly, the members of the Mounties Group, Chúc Mừng Năm Mới. Mekong became part of Mounties Group in April 2013, and we continue to celebrate Mekong joining the group. I spoke last year of master planning for the future of our clubs, and I'm pleased to report that that's recently been completed and will form a very important part of the future of Mekong premises, and particularly in the short term. Mekong's performing very well for us, and as part of the Mounties Group, we're glad that its success will now stay in the Mekong community in our local area. We know that the stronger Mekong means a stronger Mounties and also a stronger and better community generally. We trust our sponsorship of this event has helped to ensure its success, and thank you for honouring Mounties with that privilege. Thank you. Ladies and gentlemen, could I please ask you to put your hands together for our sponsors? 2015 năm nay là cái year của Việt Châu. Và in terms of cái program năm nay là mình có nhiều cái program mới mà hay mà đẹp. Một cái first program là năm nay mình có một cái làng người Việt Nam. Bởi vậy năm nay mình mấy năm trước mình làm VIP là mình cho mấy người vô cái phòng. Mà năm nay mình tính là trời đẹp, trời mát, mình muốn làm cái VIP của mình hôm nay là ra ở ngoài cái làng Việt Nam của mình hôm nay. Mà nhiều người minister của hôm nay cũng lên đây nói với em là năm nay là cộng đồng mình làm hay, mà có cái làng Việt cũng đẹp, nhiều người cũng feedback cũng good. Còn thứ hai nữa, năm nay là mình có một cái new one là Tết Phát. Thì hồi xưa đó thì em vô cộng đồng Việt Nam của mình á, nhiều mấy em trẻ nói là Tết Việt Nam mình á, mỗi năm cái gì cũng là sang, cái gì cũng giống nhau hết. Bởi như vậy em nghĩ qua nghĩ lại muốn làm cái gì mà cho cái gap, cái generation gap của mấy đứa em trẻ với mấy người lớn. Bởi như vậy em develop cái Tết Factor này. Cái Tết Factor này là cho cái platform cho là mấy đứa em trẻ Việt Nam của mình, mà also cho mấy người nước khác để vô để giống như là sinh hoạt với cộng đồng Việt Nam với mình, với understand là cái beauty của cái Tết Festival của mình. Tại vì muốn là cho whole world và biết cái là the good culture là Việt Nam mình là cái gì. Bởi như vậy, tại vì hôm nay là vui vẻ, hôm nay là mình được 30 tasting. Mấy em trẻ này là Tết Factor là một chương trình hoàn toàn mới, thật sống động và vui, được tổ chức nhằm khuyến khích và tìm kiếm tài năng mới, giúp cho cộng đồng trong những sinh hoạt xã hội trong tương lai. Trước hết thì Nhân cảm thấy rất là vui cùng tham gia với cộng đồng trong chương trình Hội chợ Tết lần này, và đặc biệt là được tham gia một phần nhỏ trong ban giám khảo của chương trình Tết Factor. Có thể nói đây là lần đầu tiên cộng đồng người Việt tổ chức chương trình này, và cá nhân của Khiết Ngân cảm thấy rất là thành công với sự tham dự của các nhân tố, những thành viên trong cộng đồng người Việt, mà còn có sự tham gia rất là rộng rãi với những cộng đồng khác. Đó là một cái điều đáng mừng. Hy vọng là trong tương lai chúng ta sẽ mang cái cuộc thi này tới với những cộng đồng bạn nhiều hơn. Certainly, my name's Mr. Craig Kelly. I'm a federal member of Parliament, a member of the Liberal Party in the current government. Today, I think, should be a celebration of all the Vietnamese people that have come to Australia. From what we see the fall of Saigon, those people that left Vietnam, that fled the communist regime, how successful they've actually been here in Australia. And today is testimony to that success. Firstly, for the Vietnamese community, it's a sign of success. If we look back 40 years ago, when the first Vietnamese people arrived after the fall of Saigon, if they could be transplanted here today, to see how successful the Vietnamese community's come to Australia. And I'll leave you with my Chúc Mừng Năm Mới. Happy New Year. Và tôi
tôi thấy phải nói thành thật mà nói rất là vui mừng sung sướng thấy cộng đồng người Việt Úc Châu ở đây có một lễ hội nguyên đáng cổ truyền của quê hương rất là nhộn nhịp và đầy tình dân tộc. Còn bên chúng tôi là một nước ở Âu Châu rất có hiếm hoi người Việt, và hơn nữa rất có nhiều anh chị em hợp tác lao động từ chế độ của Đông Đức, thành ra bên đó vấn đề tổ chức cũng có sự hạn hẹp, không được rầm rộ và vui vẻ đầy đủ nhân tài như ở bên này. Hàng năm chúng tôi đều đến tham dự cái hội chợ Tết, nhưng mà càng ngày tôi thấy là cộng đồng mình rất là tôi phải nói là mình rất cảm nghiệm về cái cộng đồng của mình, bởi vì nó càng ngày nó càng khởi sắc, và nhất là bữa nay cái Phượng thấy đó là cái làng văn hóa Việt Nam làm cho mình hãnh diện cái gốc gác của người Việt tha phương của mình, và cái và nhất là chúng tôi cũng phải nói là ca ngợi cái ban chấp hành của các anh em trẻ, họ đã có rất nhiều sáng kiến rất là hay. Vì vậy mà tôi mong rằng tất cả quý khán thính giả của đài SBTN hỗ trợ cho cộng đồng của mình càng ngày càng phát triển, để giúp cho đồng hương của mình để càng ngày càng định cư thành công ở cái đất nước thứ hai này. Nếu mà gọi là vấn đề lực lượng hùng hậu của phụ nữ, trên một mặt chung thì người phụ nữ Việt Nam ở nước Úc này đóng góp rất nhiều, và qua 40 năm thì gần như là các chị đã đi vào trong mainstream để mà làm việc, và tất cả các con cháu bây giờ là bác sĩ, luật sư, kỹ sư. Nhưng mà riêng hội phụ nữ đó, sau gần như là 35 năm, gần như cũng 40 năm như là hoạt động, thì tất cả các sinh hoạt phải nói là đến bây giờ đó phụ nữ mình có mặt trong tất cả các nơi. Thì năm nay ở gian hàng chợ Tết đó, là hội phụ nữ làm việc chung với lại Buổi là một cơ quan xã hội để mà tổ chức những cái buổi mà vẽ thi tài đó, competition cho các em. Để năm nay là chúng ta sẽ coi như là 40 năm, nên mình đánh dấu 40 năm ở tại Úc đây, mình xa quê hương, thì là cho nên ban chấp hành có nhiều cái gọi là cái dự án sẽ làm. Thì với bắt đầu là coi cái Tết Ất Mùi này mình đem về văn hóa, và mình sẽ có những cái đại hội lễ. Cái đây cho Thịnh nên giới thiệu thêm là ngày 22 tháng 3 là cộng đồng sẽ tổ chức một cái buổi lễ dỗ hai bà Chương ngay tại cái Freedom Plaza, thì sẽ có một cái diễn hành vừa vui đẹp, và có thủ tướng và tướng quân, để xin các anh chị chú bác ra xem và nên dẫn con cháu mình ra để con cháu mình biết về hai bà Chương. Thì các em thấy hôm nay là mình có cái người dân tộc mình có những cái nét, những cái đàn rất là hay, các em chưa bao giờ thấy được. Cái thứ hai nữa, cái mái nhà tranh em cũng không thấy, có thể thấy qua được phim hình ảnh thôi, nhưng mà thực tế là em chưa thấy được. Cũng như là cái mái nhà tranh này là các anh phụ huynh đạo đang từng bằng tay đó chị, tại mấy cái này là mấy anh đâu có là còn thấy được. Tôi là Võ Đại Tôn. Nhân dịp năm mới, tôi xin kính chúc toàn thể quý vị khán thính giả của đài SBTN được mọi sự bình an, và chúng ta thành công chung trong cái đại cuộc đấu tranh cho tự do, dân chủ cho quê hương Việt Nam. Tôi đến tham dự ngày khai mạc hội chợ Tết năm Ất Mùi cùng của cộng đồng hôm nay. Đây là cái Tết đánh dấu 40 năm chúng tôi lìa xa tổ quốc để lưu lạc khắp bốn phương trời, không phải đi tìm kế sinh ai, nhưng mà để tiếp tục cuộc hành trình đấu tranh cho tự do, dân chủ cho quê hương Việt Nam. Hello, viewers. My name is Guy Zangari. I'm the State Member for Fairfield, Shadow Minister for Citizenship and Communities, and Shadow Minister for Sport and Recreation. Well, I think the event is a very important part of our whole community here in Southwest Sydney, especially in Fairfield. For the Vietnamese community, particularly the significance of Tết is something that needs to continue for many years to come. But it also now is a cultural celebration for all people, not only Vietnamese but non-Vietnamese people, to celebrate this wonderful occasion, and also to welcome in the new year, the year of the Ram. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi phóng sự Hội chợ Tết Ất Mùi năm 2015 do cộng đồng người Việt tự do Úc Châu New South Wales tổ chức tại Fairfield Showground. Xin kính chào và hẹn gặp lại.